những quý Phật tử nào đã được phân công đề nghị sau buổi biểu diễn này sẽ tập trung tại ở sân cửa nhà mẫu để nhà chùa xin có lời. Và cũng không thể quên được và cầu chúc cho Phật tử Nguyễn Chi Hải và Nguyễn Lương Di đã thành tâm cúng dường những tràng pháo hoa để thể hiện chân cầu cho quốc thái dân an. Nam mô Chứng Minh Sư Bồ Tát Ma Ha Tát Các Đại.